Quang Bảo. Xin được chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện Phim Cuối Tuần. Hãy cùng gặp gỡ các vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Đầu tiên sẽ là đội hình trai xinh gái đẹp đến từ Việt Nam. Đầu tiên là diễn viên Thùy Ngân. Cháu không hiểu luôn. Cái lộ hoài luôn. Xin được chào mừng cô gái xinh đẹp Thùy Anh. Tiếp đến sẽ cùng chào đón một cô diễn viên dẫn chương trình My Xoa. Tiếp theo, đây là một người có thể nói rất là nổi tiếng ở trên Facebook. Người đang sở hữu lượt Facebook nhiều Việt Nam 1,5 triệu lượt follower, đó chính là Thanh Trần. Xin được chào mừng ca sĩ Bảo Kun. Người mẫu Tuấn Kiệt. Và anh chàng cơ trưởng điển trai Quang Đạt. Yeah. Về phía đội người nước ngoài, chúng ta có Brian, người Mỹ. Xin giới thiệu bạn nam, người Séc. Adi, người Ba Lan. Adi. Wuxi, người Hàn Quốc. Thanh Linh là người Nga. Và Vanessa là người Mỹ. Còn đây là Andren, người Mỹ. Yeah, và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với lớp học tiếng Việt căng thẳng. Mời cô vào. Chào em. Dạ, chào em. Mời em ngồi. Dạ. Em cứ cởi áo cho thoải mái. Em cũng hơi lạnh chút xíu. Vậy hả? Ok. Cứ uống nước đi. Uống nước. Thì nói chung là em đã làm việc đây trong một thời gian rồi. Và anh chỉ muốn cho em cảm thấy rất là thoải mái. Em có bạn trai chưa? Dạ chưa có. Chưa có hả? Dạ. Vậy thì em nghĩ là cái mẫu bạn trai của em là như thế nào? Giỏi, cao ráo, đẹp trai, biết lo gia đình, tốt với em. Là anh nè. Anh hết nè. Em có thích có bạn trai là người Mỹ không? Em thích người nào mà tốt với em, biết tôn trọng em. Thì có cái này là anh biết em là người rất là giỏi và em cũng biết tiếng Việt nhiều. Thì em có thể giải thích cái này cho anh nghe được không? Bởi vì anh cũng chưa rõ lắm á. Ở bên đây cảm thấy hơi lạnh á. Để em xích qua chút xíu tại vì cái máy lạnh ở đây nè. Dạ em xích qua em chút xíu. Nè anh có rõ không à? Anh cứ cầm đi. Thì em đọc đi, em đọc là giải thích cho em. Mình đi gà ni tao đi gà ni, mày đi gà nị. Mi đi ga đi. Mi đi gà ni. Tao đi ga đi. Tao đi gà ni. Mi đi ga mộ. Mi đi ga mộ. Gà tê ga chi ga lăng cố thể Gà Lăng Cô. Em biết. Em bao giờ đi Lăng Cô chưa? Dạ không. Biển Lăng Cô rất là đẹp. Đó là cái biển cực kỳ đẹp trên dạ mà nói chung là em không thích biển. Vậy hả? Răng đông như ri. Sao lại đông như thế này? Răng đông như ri. Kế tiếp. Ri mạ đông chi. Mi ra ga mô. Ra ga
nam ô kimo mi đi chú chút xíu rồi chú kimo Cái này cái từ trừ này có nghĩa là giờ đó. mi lố đi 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 lố đi hả? Đi lỡ bị lỡ đi hả? Bị lo đi. Tao đi nghe mi. Đi luôn. Lại. Xin lỗi em tưởng em phải đi. Không. Dạ. Chưa xong đâu. Hay quá, em rất là giỏi. Bây giờ em giải thích cái này cho anh được không? Con cát két trong két, con cát kiểu cũ con két kẹp trận con cà két keo cà két cũ kẹt. Mình đọc lại đi. Dạ, con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kiểu keo cù con két, keo cú con két kẹp chân con cắt, kép keo cắt két Kéo cắt. két keo cắt két kẹt Đây đến nặng nè. kẹt cú két két cắn két cắn keo cắt két càng kéo cắt càng két kẹt Thì càng kéo cắt thì càng kẹt. Két cú keo Cứ kéo. cắt cũ kẹt cứ kẹt két keo cạt kẹt két keo. Thì bây giờ em đọc lại, đọc nhanh hơn ha. Đọc qua một lần thì cũng tốt á. Rồi bây giờ đọc lại ha. Con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kêu cú con két kẹp chân con cạt, két keo cắt kẹt cũ kẹt két căng keo cắt căng kẹt két cú kèo cạt cú kẹt keo cát kẹt keo. Trời chứ. Rất là giỏi. Ok. Dạ. Không ngờ là đúng. Hên vậy. Ok, cảm ơn em. Ok, cảm ơn anh. Okay. Bye. Xin chào. Quay điện thoại. Và bây giờ nè, tiếp tục là vấn đề ngôn ngữ, là bây giờ là luôn luôn là có một cái phần thử thách nho nhỏ dành cho tất cả khách mời tham gia chương trình ngày hôm nay. Đó chính là một cái câu. Bây giờ mình thử nhé. Bảo sẽ đọc trước, thử một lần, rồi xong mà sau đó là mọi người thử đọc lại nhé. Rồi, con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kêu cứu con két kẹp trên con cắt kéo cắt kẹt cứ kẹt kéo két cần kéo két Hả? Vậy bây giờ là em thử ha. Em là thử. Ok, con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kêu cứu con kẹt. Con két. Rồi, 2, 3. Con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kêu cứu con két. Con cắt kẹp chân con két két kéo cắt kẹt vít. bây giờ Thanh Trần nè, Thanh Trần có vẻ đang rất tập trung nè, bây giờ mời Thanh. Dạ, ủa em đọc luôn hả? Đúng rồi. Dạ. Cũng dễ mà. Con cắt kẹt trong kẹt, con cắt kêu cứu con két kẹp chân con cắt két kêu cắt kẹt cứ kẹt, két càng kéo cắt càng kẹt.
Dễ sợ. Bây giờ bên đây nè, ai thử nè? Có người nước ngoài nào dám thử không? Uzi. Con cát kẹt trong kẹt, con cát kêu cứ con kết kẹp cái chân, con cát kéo kết cát kẹt cứ phút kẹt là gì? Kết càng kéo cát càng kẹt, khó quá. Con cát kẹt trong kẹt, con cát kêu cu con kết kẹp chân, con cát két kéo cát cát kẹt cát kẹt cứ két, cát kẹt cứ kẹt két càng kéo cát Cát càng kéo cát càng kẹt. Cát càng kéo cát càng kẹt. Yeah. Thôi ok, về được rồi. Thật sự không, thực sự câu này khó. Câu này là một câu rất khó, tại vì để nói được về là phải hiểu cái ý nghĩa là như thế nào, chứ còn nếu mà đọc không thì rất là khó để mà có thể nhớ chính xác được. Đúng rồi. Đó lúc nào cũng là cái phần khởi động để giúp chúng ta có thể thư giãn hơn trước khi mà chúng ta bước vào chủ đề của ngày hôm nay. Thì đây tiếp tục lại là một cái chủ đề mà sẽ gây ra rất là nhiều những cái điều khó xử, mà Bảo nghĩ nó giống như là đứng giữa ngã ba đường vậy đó. Bởi vì là một bên là những người bạn rất thân và lâu năm của mình, còn một bên là cái người mà mình yêu say đắm và mình sẵn sàng từ bỏ tất cả mọi thứ vì người đó. Nhưng mà liệu rằng là mình có yêu người đó đủ nhiều tới mức để mình bỏ bạn bè của mình qua một bên hay không, lại là một câu chuyện khác. Đó là tình huống đúng không? Vậy thì bây giờ khi tình yêu và tình bạn không hòa hợp thì chúng ta phải giải quyết như thế nào? Câu chuyện đầu tiên, ghét ai rủ bạn trai đi nhậu? Tức là bạn gái rất là ghét khi mà bạn bè của bạn trai rủ họ đi nhậu. À, Tức là cướp lấy cái bạn trai cái không gian riêng tư của họ. Đúng rồi. Rồi bây giờ đâu là cô nàng mà Em chính là em. Thì mọi người biết rồi đó, ở Việt Nam chúng ta có một cái phong tục gọi là vui cũng nhậu, buồn cũng nhậu, không buồn không vui cũng nhậu. Chính xác đó, mà thường phải có bạn bè rủ chung nhậu mới vui. Đúng. Thì em cũng là một trong những trường hợp có bồ mà có những người bạn thích rủ bồ đi nhậu. Thì em cũng nghĩ trong mường tượng của chúng ta, bồ chúng ta sẽ từ chối những lời rủ rê của bạn bè để đến với chúng ta, nhưng không. Bồ em là một trường hợp từ chối em để đến với bàn nhậu. Đó, thì có những ngày mà gọi là make up lồng lộn lên, mình đẹp như một cô tiên nhưng nó bỏ mình ở nhà như một con điên để đi theo với đám bạn nhậu nhẹt đó. Thì em cảm thấy rất là khó chịu. Và cũng có định nói thẳng với lại đám bạn: sao tụi bay rủ nó đi nhậu hoài vậy? Sao không rủ tao? Sao không rủ tao đi nhậu chung? Đó, thì đám bạn nói là mày vô mày kêu nó đi về cũng vậy thôi, cho nên là xảy ra một số sự xích mích. Thì cũng từ đó em đã từ bỏ người yêu giống như vậy. Ồ, lại từ bỏ người yêu luôn? Bỏ vì đi nhậu. Coi như là một tuần nhậu rất là nhiều lần như vậy mà lần nào là cũng cho em ở nhà chứ không dẫn em đi? Dạ đúng rồi. Có một quy định là bài nhậu không bao giờ xuất hiện đàn bà. Nói chung là trên nguyên tắc là chọn bạn bè thay vì là người yêu. Cái trường hợp này thì nghe những gì mình Thanh kể thì cảm thấy là cái phần sai nằm ở người yêu cũ. Là tại vì vốn dĩ ra nếu như mình muốn đi chơi một cách yên ổn thì tốt nhất là đưa thẻ cho người yêu mình đi shopping. Còn hai là mình dẫn ra ngồi nhậu cùng với mình. Nói chung là người yêu phải có đúng, phải tâm lý trong đó, phải có cái gì đó. Đúng. Chứ còn mà tự nhiên người ta đã make up lồng lộn, người ta đã tốn biết bao nhiêu công sức 3-4 tiếng đồng hồ rồi, mà bây giờ mình cho người ta ở nhà thì kiểu gì mà không bị giận, đúng không? Nhưng thực ra mang đi mà cuối cùng nhậu nhiều thì bạn ấy cũng giận cho mà xem. Đúng không? Thì đằng nào cũng bị giận hết luôn á. Tại vì bình thường em cũng hay nhậu. Thế nên là khi mà em cảm giác là em đi nhậu mà mọi người không nhậu cùng thì nó lại giảm vui đi một chút. Thế nên là kiểu nếu mà đã đi nhậu là phải nhậu, là phải uống với nhau thì phải vui chứ. Nếu mà em có bạn trai cũ hồi trước của em cũng không có nhậu mà em suốt ngày em đi nhậu thì là cái gì là hai người ngược nhau đó. Hai người giống như trường hợp ngược với nhau đó. Thì đó thì em rủ không đi vì không biết nhậu ấy thôi, lần sau không rủ luôn thì em cứ đi nhậu thôi. Tại vì đếm mà cũng chỉ ngồi đấy thì mình cũng không biết phải làm gì á, mình cũng không thể nào mình cứ suốt ngày nhậu với bạn mình mà bỏ quên người ta được, nhưng mà mình ngồi chơi với người ta thì mình lại mất vui. Thế nên là thả ở nhà còn hơn. Nhưng mà cái này có thể thay thế, ví dụ là đi chơi với bạn, không hẳn là đi nhậu, nhưng mà ví dụ có khi cái này là một cái tình huống rất là quen thuộc đối với bất cứ cặp nào hết á, là phải đối diện trước cái lựa chọn là
có quyền đi với bạn bè hay không? Đàn ông có suy nghĩ vậy đó. Thì tại sao em không có cho anh đi chơi với bạn bè đi? Thì cũng phải có những cái mối quan hệ giống như vậy. Giống như là em cũng muốn đi gặp với các bạn nữ của em chứ. Vậy thì đàn ông phải có quyền đó. Nhưng mà cái câu hỏi đây là giới hạn là tới đâu? Vấn đề đặt ra là giới hạn là ở đâu? Anh muốn hỏi một cái thôi, là trước khi mà gặp em thì có đi nhậu nhiều như vậy hay không? Hay là tới lúc gặp em rồi mới đi nhậu nhiều như vậy? Dạ ôi, khi tình yêu chớm nở, người ta thường hay từ bỏ tất cả những thú vui để bên em. Thì lúc đó em đâu có biết là thích nhậu đâu. Cho tới khi tình yêu sâu đậm, người ta đi sâu vào rồi thì mới bắt đầu lộ ra là thích đi nhậu đó. Là người ta thấy đi nhậu là vui hơn ở bên cạnh em. Dạ đó, dạ. Có lẽ em nhàm chán dạ. Không, thật sự đúng như Thanh nói, rõ ràng là lúc mà mình mới yêu á thì mình chỉ muốn ở bên cạnh người ta thôi, mình chả có nhu cầu gặp bạn bè hay người thân gì hết trơn á. Nhưng mà một khi bắt đầu là hiểu nhau rồi, ở bên cạnh nhau rồi thì bắt đầu lại quay trở lại với mối quan hệ bình thường. Phải không anh Adi? Chắc thế. Chắc thế là sao? Thế. Nhưng mà cái vấn đề ở đây ấy, cái vấn đề khổ nhất ở đây ấy là mình cũng là người thích nhậu. Nhưng mà ta từng có một bạn người yêu ấy, luôn luôn bám theo mình mặc dù không uống gì hết. Thế là mình đang nói chuyện vui vẻ với bạn bè, ok, trao đổi, thế này thế kia, rồi 1, 2, 3, yo, ok, uống. Thế là bạn này toàn là ngồi bên cạnh ấy, chơi điện thoại, thì mình bảo là em ơi, muốn về nhà thì bảo anh nhá, anh sẽ chở em về. Không, em đang vui mà, Sau đó mỗi 15 phút mình có cái cảm giác gì lạ ấy, mình xoay đầu mà bạn này cứ nhìn mình như này. Thế mình bảo em muốn về à? Không, em thấy anh vui thì em cũng vui. Thế là mỗi 15 phút có một trường hợp như thế này ấy, cuối cùng là mình căng thẳng đến cỡ mình bảo là thôi các bạn nhá, sự xin lỗi mình phải về. Không, ngồi đi anh, vô tư đi. Thế là cuối cùng là làm cho mình không muốn nhậu nữa. Theo một cách rất là thông minh. Không phải là nói là đi ơi, không được nhậu, đừng có uống, mà cứ làm cho mình khó chịu đến nỗi mà mình tự muốn bỏ luôn. Wow, thế con này là có khôn như thế đấy. Hay. Chốt lại cái vấn đề câu chuyện của Thanh là trong trường hợp này nếu như là chúng ta thì chúng ta sẽ vẫn tiếp tục chọn bạn của mình, hay là chúng ta sẽ chọn tình yêu mà bỏ đi bạn của mình? Nói chuyện trước. Giờ nói chuyện là bây giờ có bỏ không? Nếu mà bỏ như vậy thì thôi. Nếu mà yêu em thì đừng đi nhậu quá, bớt lại xíu. Thỏa thuận trước, xong rồi nếu mà không chịu mà nghe là không, nhậu là số 1 trên thế giới thì bỏ thôi. Nếu thì phải bỏ. Nếu mình nói như vậy rồi thì thôi đừng quen người yêu làm gì hết, khổ người ta. Đúng không? Rồi, câu chuyện có nội dung như sau. Đi làm mà bạn nói là đi chơi. Ok, xin mời. Thì mọi người biết được là mình là hiện tại làm review, food review trên mạng. Nhưng mà ngoài ra review thì mình cũng có thể quay đi nhảy, hay là hát, hay là đi chơi cũng có, mình có thể quay. Thì hôm đó thì mình quay từ buổi trưa cho đến buổi tối. Thì em đã hẹn với người yêu là hôm nay quay tới buổi tối, nên là sau khi quay xong mình sẽ gặp nhau nhá. Xong rồi nó kêu là ok. Thì em có quay một đoạn đó là chụp hình với bạn bè, sau đó mình up trên mạng xã hội trực tiếp luôn, là ô giờ đi chơi sướng quá chẳng hạn. Up xong sau đó khúc tiếp theo là phải vào nhà hàng xong rồi ăn và trò chuyện, nói chuyện vui vẻ với nhau. Xong rồi làm việc xong gọi người yêu, alo đang ở đâu? Xong rồi người yêu giống như là hả, đang ở quận Nhất. Sao vậy? Thì sao làm việc xong này đang ở đâu? Không, bây giờ hơi mệt quá, có thể về nhà được không? Ủa là sao? Tự nhiên làm việc xong tự nhiên giận luôn á. Là em không hiểu tại sao. Xong rồi em hỏi bạn của bạn ấy, sao bạn ấy bị gì vậy? Thì thật ra là lúc mà mình ngồi quán nào đó đợi mình á, thì xung quanh thì có bạn bè 2 đến 3 bạn nữ nam luôn. Họ thấy mạng xã hội của em, sau đó đi chơi mà sao ở đây trời, nãy giờ không có liên lạc mà tại sao thấy này đi chơi hoài vậy? Xong người bạn khác kêu là đúng rồi, trời ơi, hôm nay phải đi chơi chứ, tại sao đi chơi với người khác là sao? Xong rồi kiểu không chỉ hay, đúng rồi, kiểu 2-3 người vô xong rồi nói. Xong một hồi xong bạn gái không chịu được nổi. Xong cái dọn lên em luôn. Là bạn gái của em là có hay đi chung với em để mà quay những cái như vậy hay không? Hay là quay là không có đi chung. Nhưng mà có hiểu là công việc của Uzi đang làm không? Dạ có. Nhưng mà chỉ là em úp một cái tấm hình thôi, mà mấy bạn kể cái gì mà bạn gái giận. Sau đó ngày đó không có gặp luôn. Xong rồi 2-3 ngày cãi nhau liên tục.
Thì không biết là ở đây có ai gặp trường hợp cũng giống như Uzi không? Đáng lẽ là tại vì vốn dĩ bình thường là cái chuyện đó mình chấp nhận được, nhưng mà tự nhiên ngày hôm nay tự nhiên có bạn bè xung quanh mình, cái bạn bè xung quanh mình nói là vậy mà cũng quen nữa hả, Diệm nói vậy mà cũng tin nữa hả, rồi mình bị lung lay. Có ai từng bị cái trường hợp trời nhiều vậy? Hơi nhiều vậy. Mấy bạn nam đâu sao là mấy bạn nữa không à? Thế còn Nadi thì sao? Biết luôn là Adi có chuyện đúng không? Em thấy anh ngồi tự nhiên lặng lẽ quá lẹ. Quá lặng lẽ. Thấy cái mặt buồn buồn là hiểu hả? Trước đây 5 năm mình làm truyền hình, mình dẫn chương trình truyền hình. Thế là gặp bị ế hoài mà ế vĩnh viễn. Tại cái nghề mình nhé, mình làm ở công ty thì có một bạn mình rất thích. Rồi đó mình chạy theo, mình đây tán đủ thứ. Thì bạn ấy lúc đầu cứ nói về rằng em không quan tâm người ta nói cái gì về Adi, em thích Adi là được rồi, mà kệ người ta đâu có biết Adi như em biết Adi đâu. Tức là mình ôi dậy yêu lắm luôn, và tưởng là mọi thứ sẽ ổn. Nhưng mà rồi bạn bè và nguyên cả công ty ấy, ai cũng bảo về bạn này, từng người một đấy. Nên mà ê, nghe nói mày chơi với Adi, không nên, vớ vẩn này, nơi nào cũng có bạn gái, nơi nào cũng thế này, nhỏ nào cũng tán, không được. Rồi đến 1 tuần, 2 tuần, 1 tháng, 2 tháng, rồi đến 3 tháng ấy, 3 tháng sau bạn ấy bảo Adi ơi, chúng ta không đến được với nhau. Ta bảo tại sao? Tại thiên hạ. Mà tại sao là thiên hạ? Vì cả thiên hạ bảo em không nên yêu anh. Thế là cuối cùng là vẫn ế từ giờ đến giờ, từ lúc đó một thời gian sau vẫn bị ế vì có tiếng ấy, có tiếng là nơi nào cũng có bạn gái, mà hóa ra là 5 năm chả yêu ai được vì người nào cũng sợ. Ý vấn đề đây là thiên hạ nói đúng hay không? Đây là vấn đề khác nhá. Mới nói chứ làm sao mà không có được. Cái đây là vấn đề khác. Hiền như thế này, đàng hoàng như thế này, còn phải hỏi nữa. Tưởng chúng ta là bạn bè tốt của nhau mà cứ hỏi nhau như thế. Vậy thì bây giờ mình phải hỏi thẳng ở đây nè, là ở trong đây đã có ai từng vượt qua được lời mà thiên hạ đồn? Câu chuyện của em là giờ em mới nhớ ra là em cũng giống trường hợp của anh Adi. Adi là khi mà em quen cái người đó xong rồi tất cả bạn bè ai cũng đồn, cả thiên hạ đều đồn bạn trai của em là giới tính thứ 3. Mà lúc đầu là dĩ nhiên là em không tin em nghĩ là em quen người đó, em nói không thể nào giới tính thứ 3 được, cái thứ mình cũng tin người yêu của mình. Nhưng mà bây giờ bạn bè của mình đúng nghĩa là cả thiên hạ ai cũng nói, gặp mình ai cũng nói là hay là tao nghi thằng này kia đi với ông này ông nọ các thứ. Thì dần dần á, lúc đầu mình không tin, nhưng mà lúc sau đó vì mọi người nói nhiều quá, ví dụ như 10 người thì cũng đến hết 9 người rưỡi. 9 người là nói, còn một người còn lại là cũng bán tín bán nghi. Nhưng mà cái mối hệ đó đi tới đâu rồi mà không biết? Dạ xong khi tụi em quen nhau xong tụi em chia tay rồi mà tới bây giờ em vẫn bị hoang mang là không biết là anh đó là Có nghĩa là Khoan, bây giờ em với anh đó có gì không? Rồi mà em vẫn bị hoang mang. Em với anh đó có gì không? Vậy là tức là chưa có gì đó mới hoang chưa có mang gì đúng không? không, tụi em cũng quen nhau 2 năm rồi. Rồi có gì chưa? Rồi xong. Nhưng mà vẫn Nhưng mà vấn đề là lúc đầu là em lúc đầu là em tin bạn trai của em là không phải như vậy đâu, thì em vẫn tin bạn trai. Nhưng mà anh có biết cái cảm giác mà khi mà tất cả những người xung quanh của anh ai cũng nói về cái người bạn trai của mình là nói là đó là gay, đó là giới tính thứ 3, đó là hai hệ đó. thì hai hệ khác. Dạ hai hệ, dạ đúng rồi, là hai hệ. Thì có lẽ là bạn trai của em hai hệ thôi. Dạ đó là cái vấn đề mà em rất là hoang mang. Nhưng mà bây giờ thắc mắc là tại sao em ở bên cạnh người ta 2 năm em không có cảm giác được hay sao? Không, lúc đầu em nói rồi, lúc đầu là em rất là tin bạn trai của em mà không phải là như vậy. Nhưng mà đến cái lúc mà những cái người bạn thân xung quanh mình là những người thân cận với mình, cũng là những người mình tin tưởng, họ nói như thế thì bây giờ em cũng chung là em cũng bị rối, rất là rối. Ý là thú vị là có chỉ là đồn. Dạ cũng là nãy giờ là vẫn là như lời đồn thôi. Nhưng mà những cái người mà người ta nói câu chuyện đó đều là những cái người bạn rất là thân với em. Người nào thân với em cũng thân luôn với bạn trai em không? Cũng có, họ cũng làm việc chung với nhau rồi cũng có chơi chung với nhau. Người bạn thân em là mà là người ta có khẳng định không? Người ta ai cũng khẳng định là mà bạn trai em là hai hệ. Ai cũng khẳng định. Chỉ có em là không khẳng định thôi. Mình em. Nhưng mà câu hỏi của anh là nếu mà bạn trai của em hai hệ thì có vấn đề gì? Dạ thì em cảm thấy hơi sợ thôi. Chay thì chay, mặn thì mặn, chứ chay mặn đều dùng được thì nó là tàu vị ỉu rồi, nó hơi kỳ. Dạ.
Ok, nói chung là không đào sâu thêm nữa, tại vì bản thân em bây giờ cũng hoang mang. Chưa đã chia tay rồi nhưng mà vẫn hoang mang. Chị em hỏi em coi, ví dụ chị có thấy những dấu hiệu rõ ràng, chẳng hạn như chồng em giờ em đang cưới chồng em, nhưng mà ý là nó cũng có những dấu hiệu như là BD á chị. Ví dụ uống nước, là phải nhấc cái ngón này lên nè, uống nước là phải nhấc ngón này lên, hoặc xuyên cục cá viên là phải xe như là nhấn nhẹ. Ví dụ em thọt vô măng đó là xe ngồi là phải ngồi vậy đó chị. Vậy may quá là anh nó chưa có những dấu hiệu đó. Không phải Đó, nhưng mà không có gì người ta mới nghi được. vì lý do nào mà thiên hạ cứ nói như vậy? Dạ tại vì là do các bạn trai cũ em cũng là khá là thân với lại một vài người anh trong nghề. Thì là họ cứ nói câu chuyện đó, họ cứ nói rằng là cái bạn đó với lại những cái người kia là có một cái mối quan hệ rất là mập mờ với nhau. Rồi trong công việc thế rồi do là anh nó cũng là được cái gì là được ưu tiên trong công việc nhiều, thành ra là người ta càng nói nhiều hơn, người ta đặt cái dấu chấm hỏi giữa cái mối quan hệ là giữa bạn trai của em và những cái người đàn ông đó là có chuyện gì xảy ra. Câu chuyện của Miso lúc nào cũng là một câu chuyện hạng nặng hết trơn á, nặng đủ tất cả những câu chuyện ở những chủ đề. Để coi câu chuyện tiếp theo như thế nào. Khi bạn trai là anh trai của bạn thân, hấp dẫn nè. Bạn trai Đây. Câu chuyện của Bảo Quân. tức là em có Bạn trai của em là anh trai của... là bạn trai của em. Không phải. Thì bạn khi bạn trai Thì bởi vậy mới cãi nè. em là bạn trai. Đâu bây giờ mọi người khoan hả? Pass qua những cái suy nghĩ trong đầu đây rồi bây giờ nghe kể rồi ha. Đây không phải là câu chuyện của Bảo Quân mà là câu chuyện của bạn thân của Bảo Quân. Dạ vâng. No, không phải thế. Bạn của Bảo Quân. Ok, đây là câu chuyện của một cô bạn thân. Thì cô bạn này có một cái người bạn thân nữa là chơi từ nhỏ. Hiểu không? Từ từ nha. Thì nói chung là hai người chơi thân nhau từ nhỏ. Thì hay qua nhà chơi, kiểu từ bé hay qua nhà chơi. Thì khi mà qua nhà chơi thì cái nhà bạn thân á có một người anh hơn 2 tuổi. Đó thì lửa gần rơm lâu ngày cũng bén. Qua chơi nhiều thì mới thấy người anh này cũng dễ thương, cho nên là cả hai quen nhau. Nhưng mà cuối cùng là tất cả những cái câu chuyện của mọi người kể á, từ nãy giờ là bạn thân không ưa hoặc là có cái gì đó. Nhưng mà ở đây cái mối quan hệ này đều là thích nhau, đều là ok với nhau, nhưng mà vẫn phải chia tay. Vì cái cô em đó là cái người ở giữa. Là vì là hai cái người đó nghĩ là nếu như một trong hai làm cái gì đó lỗi với người kế bên á thì cái người em á lại là cái người đứng ở giữa ngã ba đường. Thì cuối cùng là cả hai quyết định là thôi cắt đứt, để vì cái người em đó chính là cái người ở giữa. Thì vì vì cái mối quan hệ là gia đình và cái người bạn thân á là vì cái người bạn của mình thì mới quyết định là thôi hy sinh, bỏ cái người anh này là vì cái người bạn, còn cái người anh thì là vì cái người em. Bỏ cái người tình yêu của mình. Mà em thấy á, mọi người nãy giờ hầu như là nói là trách người bạn hay là trách người yêu. Còn em cái chuyện em nói là cái chuyện em sắp nói lại là em. Nhiều khi như là em khi mà em quen một người, em như là vệ tinh ấy, cứ xoay quanh cái vũ trụ vậy nè. Một người đó thôi. Thì bạn bè do mình không có kết nối nữa thì là bạn bè thì lúc mà buồn cũng bạn, vui cũng bạn, cái gì cũng bạn, hở ra là bạn. Thì đến lúc mà có người yêu thì em chỉ tập trung được một điều. Cái tính của em là vậy rồi, khi em tập trung vào người yêu không thì xong thì bạn bè trách rất là nhiều. Cho nên mình sai, cái mình cũng sửa, sau này mình sửa, mình đưa người yêu mình đi chung với bạn, xong rồi bạn mình hốt luôn người yêu mình luôn. Wow. Em sai, cuối cùng là từ đầu đến cuối là em sai. Nên đôi khi em thấy là cái chuyện là không phải là sai là người yêu sai, bạn bè sai hay là mình sai, quan trọng là mình cân ba cái đó nó như thế nào. Cái mình đẩy nhiều quá thì nó lại không hay. Thật ra nếu mà nói về chuyện tình yêu thì nó muôn màu muôn vẻ, mà đôi khi là bạn thân bên cạnh mình thân biết bao nhiêu lâu mà tự nhiên đùng một cái mà chỉ cần một ngày mình gửi người yêu của mình lại cho bạn mình trong chừng đâu đó 1-2 tháng thôi là kiểu gì về mình cũng là người thứ ba hết trơn á. Mất bạn mất luôn người yêu đó. Đôi khi là mình mất bạn mất luôn người yêu. Mình là người thứ ba. Mình lần thứ ba rồi. Mẹ vẫn chưa rút kinh nghiệm. Ok, cuộc đời em sẽ hạnh phúc đó. Chúc mừng em. Rồi, thôi đến với câu chuyện tiếp theo đi nè. Khi bạn thân của anh là con gái thì phải giải quyết ra sao? Giải quyết thế nào? Tức là ngày xưa thì có một cô người yêu cũ, thì mình thì mọi người cứ hay nói là con trai con gái thì không làm bạn thân với nhau được, còn mình thì
không đồng ý. Mình thì nghĩ là mình bạn thân với nhau thì nó là cái sự đồng điệu về đầu óc, về tâm hồn, thì nó con gái con trai nó đều có thể có sự đồng điệu đấy, nên là mình có bạn thân con gái. Thì khi mà có người yêu ấy thì người yêu cũng sẽ rất là bất ngờ về chuyện là ví dụ mình hai đứa có thể đi xem phim với nhau, mình và cô bạn kia có thể đi xem riêng với nhau, hai đứa xem phim và rạp chiếu phim với nhau, hay là đi ăn chung, thậm chí là đi du lịch thì có thể share phòng với nhau. Tại vì thực ra bản thân mình thì mình không cảm thấy là có một chút cảm xúc liên quan đến giới tính nào với cô bạn đấy cả. Tại vì với mình thì cũng giống như kiểu chị gái hay em gái mình. Nhưng mà người yêu thì ban đầu thì sẽ cảm thấy rất là khó để có thể chấp nhận được cái chuyện đấy. Nhưng mà rất may mắn là người yêu cuối cùng cũng tìm cách để mà có thể work, để làm cái chuyện đấy nó hiệu quả, nó work được. Đấy là bằng cách là làm sao để biến cái cô bạn đấy thành là bạn của bạn người yêu mình, của người yêu mình luôn. Đó là một cách rất thông minh, hợp lý. Đúng. Mình cũng rất đồng ý. Nhưng mà sau này đến một thời điểm sau cuối cùng ấy thì người yêu của mình quyết định nói luôn với mình là em nghĩ là anh phải chọn thôi, hoặc là em hoặc là cô bạn kia. Tại sao? Sau một thời gian kiểu như là ta tưởng là thân rồi mà cuối cùng lại không thân. Đúng rồi. Trường hợp anh không ai biết, nhưng mà em nghĩ là với tính cách của con gái á, thường sẽ bị suy nghĩ rất là nhiều. Thì kể cả là cái chuyện là có tình bạn giữa nam và nữ chăng nữa, nhưng mà trên cái quan điểm của cái người bạn gái đấy, người ta sẽ luôn sẽ phải suy nghĩ. Tất nhiên là người ta không biết là cái mối quan hệ này có thực sự là mối quan hệ chỉ là bạn bè hay không. Thì em nghĩ là đối với con gái với phụ nữ thì suy nghĩ rất là nhiều, thì không thể nào mà cấm là không suy nghĩ được cả. Đó, còn về cái quyết định và cái cách hành động như thế nào lại tùy vào mỗi người khác nhau. Nhưng mà cái vấn đề là cuối cùng là Đạt quyết định như thế nào? Em quyết định là em không chơi với bạn kia nữa. Ồ vậy hả? Là chọn người yêu. Chọn người yêu. Lý do em chọn người yêu thì không phải là đặt lên bàn cân về chuyện là bạn thân của mình hay người yêu ai nặng hơn. Mà vấn đề là mình thấy là thực ra ấy, cái câu chuyện, cái vấn đề mà nó xảy ra ấy là người yêu của mình đã rất là cố gắng đến với người ta và kiểu cố gắng làm thân với cả người bạn thân của mình. Nhưng mà theo cái chiều hướng ngược lại ấy, thì người bạn thân kia thì lại không sẵn sàng làm cái việc đấy. Em cũng có một cái trường hợp của riêng em là em có manager của em. Manager của em là nữ, mà thực ra tụi em chả có gì với nhau hết trơn á, nhưng mà rất thân, giống như anh em trong nhà vậy đó. Cho nên là đôi khi là bởi vì người ta thương mình quá, mà đôi khi là nếu như mà người ta cảm thấy rằng là có một ai đó làm phiền và làm ảnh hưởng tới công việc của mình thì người ta cũng sẽ có những cái phản ứng. Mình là em gái thôi. Đó, giống như là em gái mà giống như thấy anh trai mình bị nhọn ghi hành quá, chắc chắn nó cũng sẽ có sự phản ứng đó. Thì cái chuyện nó cũng có xảy ra. Cho nên đúng là cái vấn đề này cuối cùng là phải quay trở lại là người đàn ông lựa chọn. Chọn cái gì? Thực ra thì có một cái backstory một chút. Đó, thấy chưa? Nãy giờ là đợi cái này. Nó phải có cái quỹ ra rồi. Không, đúng là thực ra bản thân mình thì mình rất là trong sáng, mình không cảm thấy cái gì cả. Nhưng mà thực ra thì cô bạn thân đấy là high school sweetheart, là bạn gái hồi mình học cấp 3. First love. Nên là mình từ lúc đấy thì mình mới nhận ra một điều là thực ra không biết là nói đấy người có fair không, nhưng mà cái con gái thì cái tính sở hữu của họ rất là cao. Đúng. Con nào cũng vậy luôn hả? Không, con trai thì bình thường. Nên là một khi có cảm giác như là một khi mình sẽ không có cái cách nào để làm cho cái mối quan hệ đấy nó work được, tức là không thể nào biến cô người yêu cũ và hiện tại là bạn thân với cô người yêu mới là bạn với nhau được. Nên là mình không có lựa chọn nào khác. Hả? Cái chuyện đó gần như là không thể luôn á. Cô có thể không? Chắc chắn cô này vẫn giữ hy vọng. Không, nhưng mà thực ra nếu như em là con trai, nếu mà bạn gái của em có một bạn thân là con trai thì em hoàn toàn có thể làm bạn với anh ấy. Em có là bạn thân thì ok, nhưng nếu mà bạn thân mà ngày xưa đã từng thích hoặc là từng không, ví dụ như đã từng thích, ví dụ là người yêu cũ từ hồi học cấp 3 chẳng hạn, rất là xa rồi. Và em biết là không có chuyện gì xảy ra cả. Cái đó cũng hên xui tùy người nha. Em nghĩ là bạn ơi thích anh quá, cua cũng không được, cho nên là thôi làm bạn thôi. Không. Nó có thể như vậy mà đúng không? Ai biết được. Không, cái này là đàn ông hay làm vậy với đàn bà. Trời ơi. Và đàn bà cũng hay làm vậy với đàn ông. Đúng rồi. Hey, nhưng mà cái trường hợp của Đạt ấy nó cũng đơn giản thôi. Mình đã có một câu chuyện giống như thế nhưng mà nó phức tạp hơn ở một điểm thôi. Tất nhiên rồi. Đời anh đi không bao giờ đơn giản hết các bạn. Tại vì hồi cấp 3 ấy, học cấp 3 là mình đã có bạn
thân là nữ, mình đã có bạn gái. Rồi đó là bạn gái càng ngày càng ghen. Thì biết nó làm cái gì không? Không. Kiếm được một thằng nó giới thiệu với mình đây là bạn thân của nó. Sau đó là mình nhắn tin, mình bảo là tối nay em rảnh không, mình đi dạo, mình đi ăn gì đi. Mà không, em đi với bạn thân em đi dạo với anh ấy. Đừng có làm phiền em, đây là thời gian riêng của em. Adi đi chơi với bạn thân của Adi đi. Ôi giời ơi. Cái này là cố tình gây chiến đó. Càng ngày càng ác ấy. Chứ không phải giận đâu. Đến một hôm ấy là mình đến để gặp bạn ấy. Đó là cái điểm dừng xe buýt. Tức là mình thấy bạn ấy đang đứng với bạn kia. Cứ nắm tay rồi cứ nhìn nhau. Sau đó mình cứ đến, mình nói là ê chào. Chào Adi. Rồi, chào anh nhá. Ok Adi, đi. Wow, quá lộ liễu. Loạn não luôn đấy. Cuối cùng là không biết ai là bạn thân, ai là người yêu, ai là ai nữa. Thế là cuối cùng là mình bảo là thôi, một là mình đơn giản hóa mọi thứ nhá. Anh sẽ không chơi với bạn thân của anh, em không chơi với bạn này. Thì nó bảo ok, ngay vào luôn, sẵn sàng. Thì mình biết là chỉ là muốn tách mình ra từ người yêu của từ bạn thân của mình ấy. Nên thôi, bỏ người yêu, chơi với bạn thân. Ok. Vì bạn thân này ít chuyện, còn người yêu thì lắm chuyện. Nên thôi. Ok. Anh em có bạn thân là con gái không để cho người yêu bà xã? Cái đó là không phải là bây giờ, nhưng mà ngày xưa khi vẫn ở Séc thì có bạn gái người Séc. Và tự nhiên cũng có một bạn gái, bạn thân là phụ nữ. Và bạn ấy mời cả nam và bạn gái qua nhà của bạn ấy ăn trưa. Và bọn mình chơi vui vẻ, rất là thoải mái, ăn xong rất là ngon. Tự nhiên khi đi về thì về nhà đi bộ qua rừng rất là sâu có nhiều cây. Và tự nhiên là bạn gái bắt đầu bị đau bụng. Và khoảng nhưng mà nam thì không bị gì hết, nhưng mà bạn gái bị đau bụng quá. Khoảng 5 phút sau thì không chịu nổi, phải cởi quần và đi số 2 và hơi bị nặng thật. Sau đó thì mỗi 200 mét đi tiếp thì phải đi số 2 lại. Và như rất là may mắn là bọn mình ở trong rừng và không phải ở ngoài đường, vì ở ngoài đường thì hơi mất vệ sinh và khó nha. Nhưng mà cuối cùng thì bọn mình về nhà được. Nhưng mà bạn gái lúc đó thì bị đau bụng cả ngày. Và nam thì nghi ngờ là bản thân của nam đã sử dụng cây thuốc nhuận tràng hay là sao? Vì nam thì không bị gì hết, nhưng mà cũng ăn đồ ăn cả ba người ăn đồ ăn đó. Nhưng mà chỉ là bạn gái bị đau bụng thôi, thì không biết. Nói chung là có thuyết âm mưu ở đây. Chia tay với bạn gái từ lâu rồi, nhưng mà vẫn là bạn thân với cái bạn đó. Nhưng mà chưa bao giờ hỏi bạn ấy là đã thêm cái thuốc đó vào đồ ăn của bạn gái cũ hay không, vì thấy cái đó hơi vô duyên hay là nhạy cảm và không muốn biết. Vì nếu có thì sợ là bạn ấy sẽ tức giận và cũng thêm thuốc gì đó vào đồ ăn. Thôi đừng hỏi, chuột. Nói chung là mình cảm thấy mình bình yên là được rồi, đừng hỏi. Cứ để yên thôi. Anh bạn luôn gây sự khi mà bạn gái vắng mặt. Rồi sao anh bạn trong ngoặc kép nha. Câu chuyện này là của ai? Của nam. Của nam. Dạ. Cái đó là anh bạn, vì cái đó không phải là con người nhưng mà con mèo. Vì bạn gái đó thì khi bắt đầu yêu nhau thì có con mèo rất là lớn, con mèo đực rất là lớn, màu đen. Và khi nào nam đến gặp bạn gái thì con mèo rất là kiểu là giả vờ là rất là vui và cứ hiền và nhẹ nhàng. Và khi nào bạn gái không thấy thì nó bắt đầu cắn nam và cạo nam và nói chung là kiểu là muốn giết nam. Và sau đó kiểu là thỉnh thoảng khi có cái thời lãng mạn hay là cái chuyện ấy đó thì nó muốn xem, muốn theo dõi. Và cứ nếu không đuổi nó đi thì nó đứng nó xem hoài luôn. Chỉ là nó ngồi ở đó và kiểu là thấy, nhưng mà cái đó là làm sao mà chịu nổi. Bì lắm á. Cảm giác nó rất là weird á, tự nhiên. Làm sao mà chịu nổi thì mình lấy nó đuổi ra khỏi nhà, ra khỏi phòng. Nhưng mà sau đó thì nó là kiểu là nhảy lên cửa sổ và cào, làm rất là ồn ào và kêu là meo meo meo. Như vậy là nó, và nói chung là khi nào bạn gái không thấy thì mình cũng hơi đập nó một chút xíu.
cùng là anh Nam có nói với bạn gái mình biết cái chuyện đó không? Không, thật ra nhá, tại vì vì bạn gái thích nó hơn Nam mà thì vì thực tế là bọn mình chia tay cái đây 8 năm rồi, nhưng mà con mèo vẫn ở nhà với bạn gái cũ rồi. Mình đã ra đi rồi đúng không? Thì là có chiến tranh nhưng mà làm sao mà Nam thắng được, thì không bao giờ thắng được, thì mình phải im lặng, và chỉ là khi nào bạn gái không thấy thì mình chỉ cứ vậy thì lần nào cũng gây sự với người ta đúng không? Vậy thì cuối cùng là ai thắng? nói chung là con mèo thắng vì bọn mình chia tay, và cái đó cũng là một cái lý do khá là lớn là tại sao bọn mình chia tay. Vì sau đó thì bọn mình mua thêm một con mèo nữa. Vì Nam tưởng là nếu thêm một con mèo nữa thì con mèo đó sẽ đỡ giữ, vì sẽ có bạn. Nhưng mà cuối cùng là nó dạy cho một con mèo nhỏ cũng là ghét Nam nữa, thì sau đó thì có 2 con mèo và cả hai ghét Nam. Bảo cũng từng nghe một câu chuyện tương tự của Nam, mà tính ra là cái quan hệ xung đột, cái mối xung đột giữa người với người á, nó vẫn có cách giải quyết nha, chứ mà xung đột giữa người với lại mấy con mèo là cực kỳ khó. Thì Bảo từng nghe một câu chuyện là cái anh chồng anh đi rất là lâu, anh đi phải đâu mấy tháng á, thì ở nhà là chị vợ ở chung với con mèo. Thì sau rất là nhiều tháng thì hai vợ chồng mới gặp lại nhau, và họ cảm thấy rất là nhớ nhau và họ chuẩn bị ABC này nọ với nhau. Thì là vừa chưa có kịp gì hết trơn là hai người đó chỉ mới vừa leo lên giường với nhau một cái thôi là con mèo đó nổi điên lên liền luôn. Nó nổi điên lên mà nó cào hai vợ chồng đó coi như là máu me văng đầy khắp cái phòng luôn. Và cuối cùng là bế con mèo vô bệnh viện, xong rồi 3 người chích ngừa luôn. Cái này có thật nha, con mèo là cái con rất là khó chịu, cho nên là thôi ai thích mèo thì cứ thích, nhưng mà bạn cái tôi được thích mèo rồi tôi chịu. Thật sự là ngày hôm nay á, là nghe rất nhiều câu chuyện, thấy được rất là nhiều những cái trường hợp thú vị, nhưng mà thật ra cũng không biết cách giải quyết như thế nào. Thật sự là quá khó cái chuyện mà sự xung đột giữa bạn thân của mình với lại người yêu của mình, gần như là một cái câu chuyện muôn thuở. Nhiều khi là nó là bản năng, mình không thể kìm nổi. Thực ra người nào mà may mắn á thì mình sẽ có được luôn cả người bạn thân và người bạn gái cùng hiểu chuyện như nhau. Mà xui một thì là chỉ có một người hiểu chuyện, còn người kia là cố chấp. Mà xui hơn nữa là cả hai người đều cố chấp, thì cái người nhận lãnh hậu quả nhất cuối cùng là mình. Vậy thì thôi, nếu như mình thấy được câu chuyện đó, mình xem qua cái chương trình này rồi, thì các bạn khán giả, nếu như các bạn đang là bạn thân của một ai đó mà thấy như là người bạn thân của mình đã có người yêu rồi, thì chúng ta cũng nên thông cảm cho họ. Bởi vì thật ra là mình chơi với nhau mà, đúng không? Bạn bè thì quan trọng là bạn thân mình được hạnh phúc là mình cũng hạnh phúc. Chứ còn nếu như mà ai cũng vì cái tôi cá nhân của mình mà vì không hiểu cho người kia, thì chắc chắn là cái chuyện này kiểu gì nên cũng xảy ra rất là nhiều những cái xung đột với nhau, đúng không ạ? Một lần nữa xin được cảm ơn các khách mời rất là nhiều vì những câu chuyện các bạn đã chia sẻ ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình với những chủ đề thú vị tiếp theo vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và xin mời các bạn coi trên YouTube là kênh MCV Media và cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào, hẹn gặp lại ạ.